Xin chào các bạn, mình là Quỳnh Hương. Ngay từ nhỏ thì mình đã rất thích tìm hiểu về những hiện tượng kỳ bí trên thế giới, những hiện tượng mà các nhà khoa học dù đã dày công nghiên cứu vẫn chưa thực sự giải mã được. Ví dụ như là mối quan hệ giữa bộ não và cơ thể con người, cảm giác cận kề cái chết và cuộc sống sau khi chết, năng lực tâm linh và ngoại cảm, vật thể bay không xác định, ký ức ảo giác, bóng ma, những người mất tích bí ẩn hay giác quan thứ 6 và rất nhiều các hiện tượng kỳ bí khác. Năm 2017, giáo sư John Vũ Nguyên Phong đã cho ra đời cuốn sách Muôn kiếp nhân sinh, Many Times, Many Lives. Đến nay đã là cuốn thứ 3 và nhanh chóng trở thành bestseller, thu hút sự chú ý của hàng triệu độc giả trên thế giới. Trong cuốn sách này, tác giả có đoạn viết, hầu hết mọi người không tin vào cõi giới nào khác ngoài cõi giới của loài người vì giác quan của họ chỉ nhận thức được cõi giới của loài người mà thôi. Tuy nhiên, không nhận thức được không có nghĩa là chúng không hiện hữu. Và điều này đã gây ra những tranh cãi trái chiều. Mình thì đồng ý với quan điểm có những thế giới phi vật chất đang tồn tại và đồng hành cùng với chúng ta, có tác động sâu sắc đến đời sống của con người và muôn loài. Và để lập luận này có tính thuyết phục thì chúng tôi sẽ kể những câu chuyện thực tế mà mình đã may mắn được chứng kiến về những ca bệnh nan y đã được chữa lành, không dùng thuốc, không tác dụng phụ, không cúng kính hoặc là mê tín. Trong lịch sử loài người thì cũng có cách chữa bệnh không dùng thuốc như vậy, nhưng hầu hết người ta dựa vào tha lực và biểu hiện rõ nhất là tìm đến các đền chùa miếu mạo để khẩn cầu và cúng xin. Và chúng tôi sẽ trình bày dưới dạng series những cái ký sự, phỏng vấn những người đã chữa bệnh trong suốt hành trình của họ, và mỗi tập ký sự sẽ kể về một căn bệnh nan y đã được chữa lành bằng phương pháp đặc biệt này, chưa từng diễn ra trong lịch sử của nhân loại, hoặc có cũng khá mờ nhạt. Chúng tôi tạm gọi đó là phương pháp yêu thương chữa lành. Chúng tôi nghĩ mình có nghĩa vụ đưa câu chuyện này ra công chúng để thế giới, ít nhất là những người có quan tâm đến y học, hiểu hơn về một phương pháp đến nay vẫn còn khá mới mẻ với lịch sử chữa lành của loài người. Trong nhiều trăm năm qua, y học của thế giới vẫn bất lực trước nhiều căn bệnh. Thế nhưng tại đây, ở Việt Nam, ngay lúc này đã có những người may mắn được khỏi bệnh với phương pháp mà lịch sử y học thế giới chưa từng đề cập hoặc chú tâm. Xin mời các bạn cùng theo dõi chuỗi series video ký sự dưới đây. Tin hay không là tùy vào nhận thức tâm linh của bạn. Dạ con chào thầy ạ. Dạ con chào thầy. Hình ảnh các bạn đang xem là vợ chồng anh Sơn ở Đà Nẵng đang vui mừng thông báo cho vị thầy đã cứu chữa anh Sơn thoát khỏi căn bệnh hiểm nghèo, rằng các chỉ số trong gan của anh đã về mức ổn định, mà trước đó không lâu bác sĩ chỉ định anh phải ghép gan mới có thể duy trì được mạng sống. Các bạn hãy cùng nghe vợ chồng anh ấy chia sẻ trong phóng sự ngay sau đây nhé. 10 ngày nửa tháng trước Tết thì thấy hơi mệt, nhưng mình tưởng là làm nhà làm đồ nó hơi mệt thì bình thường. Thì ra Tết khoảng 10 là bắt đầu thấy cơ thể nó mệt quá. Cái hiện tượng là mắt vàng với da vàng rồi thì hơi sơ sơ thôi, nói chung vàng nhẹ thôi. Thế là em cứ đi xuống bệnh viện khám xét nghiệm ở bệnh viện Vimed thì cái chỉ số men gan nó cao, nó lên tới 2.000 mấy. Người bình thường chỉ có 40 đến 50 thôi, mà của em là lên tới 2.900 rồi. Ở bên cái bilirubin tỷ số mà mặt ở trong gan thì nó lên tới 200. Cái là bác sĩ nó thôi qua bác sĩ ở bên bệnh viện Đà Nẵng, nó chuyển qua gấp bệnh viện Đà Nẵng để điều trị. Mà qua bên nó điều trị 2 tuần thì cái chỉ số mà bilirubin nó tắc mặt ở trong gan nó tắc mặt trong gan, nó suy gan thì nó tăng, ấy là nó không hạ mà nó tăng lên tầm 600 mấy 700. Là cái gan mình hồi nó bị suy rồi, giống như là bị chết rồi, cái bào gan chết thì nó không hoạt động, bởi nó không đẩy được cái mặt ở trong gan ra, thì nó cái em là vàng, mắt vàng da vàng nó rõ, sụt ký. Thì nó sau 2 tuần điều trị thì bác sĩ chuyên khoa ở Đà Nẵng thì quyết định là chuyển ra tuyến trung ương 108 để mà điều trị, với lại nếu như mình không ổn thì phải ghép gan. Vì em là giống như đánh giá là cái ở ngoài đó bác sĩ ra thì đánh giá là bị suy gan rồi, thì khả năng hồi phục gan là hầu như không có, bắt buộc phải chỉ định để ghép gan mới có thể là giúp như sống tiếp được. Sau đó thì điều trị của nó, tụi em điều trị khoảng tầm 1 tuần 10 ngày gì đó, nhưng mà chỉ số nó vẫn không thay đổi, nó vẫn bilirubin nó vẫn tăng. Nó tăng thì bác sĩ chỉ định cho đi lọc máu để duy trì lại nó không bị hôn mê. Vì cái chỉ số bilirubin nó tăng cao thì nó gây tác động ở trong máu, và lên não thì sẽ bị hôn mê gan. Thì bác sĩ nó cho làm cái lọc máu để duy trì, để chuẩn bị cái phương án ghép gan. Để ghép gan như vậy thì tốn kém khoảng bao nhiêu, và nó cái khả năng mà bảo đảm bao nhiêu phần trăm là thành công?
Dạ bác sĩ thì không bảo đảm cái việc đó. Vì có người thì ghép vô rồi thì khỏe mạnh bình thường, nhưng mà có người ghép vô thì vẫn trục trặc, rồi lên lại bệnh viện, cái chọn đó bác sĩ không nói trước được. Còn cái chi phí mà để ghép thì nó nằm khoảng 2,5 tỷ. Thì sau cái bữa lọc máu ngày thì em có duyên đó là gặp được anh Thành với lại Nhật, là cũng biết thầy á. Cái là duyên là nói chuyện với Nhật với Thành, tức là anh Thành đồng ý giúp là anh Thành điện cho thầy để xin cho vợ chồng em lên để mình được gặp thầy chữa. Lên đâu? Lên Côn Sơn ở ngoài chỗ Hải Dương á chị. Khi mà em lên vào đến Côn Sơn thì em có cái hy vọng nào là ở thầy có thể giúp cho em để mà chữa bệnh cho em không? Em có hy vọng nào không? Tức là cái con đường cuối cùng của mình rồi đó. Dạ không. Mình đến đó thì mình có cái hy vọng nào không? Thì có hy vọng nhiều lắm anh chị. Hồi lúc mà ảnh đang ở trong bệnh viện điều trị thì cái tình trạng của ảnh nó cũng đang rất là nặng, mà đang phải truyền xong rồi lọc máu, mà trong khi người thì mang theo cái thiết bị lọc máu là hai cái ống rất là lớn ở dưới chân, với lại là ven truyền này nọ trên người, với lại khả năng di chuyển của ảnh rất là yếu, anh đi lại khó khăn mà đau, với lại nói chung đau đớn người, nên là hầu như là tụi em là trốn viện để mà xin phép thầy là về Côn Sơn để gặp thầy một chút, rồi từ sáng tới chiều thôi. Chiều tụi em về tối tụi em phải quay về lại bệnh viện, bởi vì là nếu như tụi em chống chỉ định mình đi ra khỏi bệnh viện quá một đêm đó là sẽ họ bác sĩ họ sẽ không chịu trách nhiệm về cái chuyện những cái biến chứng sau hoặc là nguy hiểm gì đó xảy ra, nhưng bệnh nhân họ sẽ không chịu trách nhiệm. Nên tụi em chỉ xin phép đi được chừng đó, xong rồi về đó, ôm một cái hy vọng rất là lớn và tin rồi tụi em mới đi lên trên đó, bởi vì là lúc đó là giống như là Sơn không còn một chút hy vọng nữa rồi, không còn hy vọng, mình phải chắc chắn là bắt buộc phải ghép rồi, bởi vì thấy cái lâm sàng của anh quá yếu đi, nên tụi em ôm hy vọng và tin thầy, là tụi em mới dám liều lĩnh bỏ bệnh viện, với lại là trốn một đường xa như vậy để mà di chuyển lên. Lúc đó điều gì mà lắm như mình tin liền? Dạ thứ nhất là cái niềm tin là bởi vì là Nhật có đứa con gái 2 tuổi mà nghe nói là bị ung thư, và bệnh viện cũng trả về không cứu được. Thì khi mà lên được thầy cứu chữa thì bé nó về mọi chỉ số bình thường, thì được sự chia sẻ với lại là sự ái của Nhật, vì Nhật là cái là ví dụ như những cái chi đó mình nghe thôi mình không ấy, nhưng mà đây là cái sự thật trước mắt, với lại là người thân người quen của mình luôn, là chỗ Nhật là anh em, với lại chỗ Việt là bạn thân học cùng lớp với lại hai vợ chồng luôn. Thì nhãn tiền là cháu của Việt là con của Nhật cũng nói là Nhật là bên dược, xong rồi cũng là ngành y của thành phố Hồ Chí Minh, mà không cứu được con mình, nhìn con mình nằm chờ chết mà được thầy cứu chữa. Cái đó là một cái gọi là một cái mình thấy nhãn tiền luôn, mà mình thấy trước mắt luôn. Cái trường hợp như vậy là mình tin và mình ôm hy vọng là những cái tận cùng cái con đường mà mình không còn nữa rồi thì lên thầy Cuối đường. dạ cuối đường lên thầy, gặp được thầy thì thầy lên thầy nhận, thầy lên thầy gặp thì thầy kêu có hồi đó là có nhà ngoại cảm ở Đức về nữa, thì mọi người cũng hỗ trợ và hồi nhìn ảnh thì nói ảnh dịch này nọ, ảnh ngồi không được, phải ngồi trên cái ghế bên cạnh thầy á, thì để cho mọi người nhìn. Trong viện ngày thì cái là thầy chữa cho ngày đó rồi mình về viện lại, rồi sau đó thì thầy 3 ngày liên tiếp thì thầy điện để mà thầy chữa xong thì thầy nói cỡ tầm 10 đến 15 ngày chỉ số nó xạo, chỉ số nó ổn rồi thì sau nó đúng là 10 đến 15 ngày chỉ số em nó sẽ giảm từ từ, nó giảm từ từ thì bác sĩ cho theo dõi và định lại cái việc ghép ra. Thì tầm tháng sau thì bác sĩ ở 108 cho xuất viện, vì chỉ số nó ổn định dần nó cho xuất viện để mình về Đà Nẵng theo dõi điều trị tiếp. Hầu như là đình chỉ cái việc ghép luôn á. Thì bác sĩ nó bất ngờ thôi, bất ngờ trường hợp của mình là nó đặc biệt so với mấy trường hợp khác, là nó giống như là nó được cái là gọi là khác lạ so với các ca khác. Ca khác ở trên đó là nếu như máy thì hầu như là ghép, nhưng mà riêng em thì nó tự nhiên nó hồi phục, mà trước giờ nó là em đã ca là hầu như là đầu tiên cho 108 nó gan tới mức oxy mà nó hồi phục lại được. Chỉ số mangan men đồ thì hầu như là ổn định rồi, còn chỉ số bilirubin thì sáng nay em xét nghiệm thì trước khi em về là cho xuất viện là 175, nhưng mà hiện giờ là sáng em xét nghiệm nó xuống còn 90, mà bác sĩ ở đó nói là tầm dưới 100 là an toàn. Nó không... Trước đây là bao nhiêu? Trước đây là em tới 2009, mà Rồi giờ là bao nhiêu?
Người bình thường như anh là cỡ tầm 40 đến 50, mà của em thì hiện giờ là có 60 thôi. 60 với lại một chỉ số là 80. Dạ. Thì nó hầu như cái mangan là nó sẽ ổn định lại. Dạ. Còn chỉ số bilirubin quan trọng nhất là cái chỉ số bilirubin, sáng nay nó về 90 rồi. 90 là bác sĩ ở đó nói là dưới 100 là hầu như là an toàn rồi, không có phải lo lắng gì hết. Có dịp là hồi nào mình ra ngoài kia thì mình cũng lên thầy, chứ mình là một cái nơi để mà tái sinh mình lần thứ hai. Dạ, hầu như ở trong đó giống như là gia đình mình, anh em trong gia đình sống ở trên ngồi đó rất là thoải mái, mọi người thương yêu nhau, là sống như một gia đình và rất là tin tưởng thầy. Sống như nó vui vẻ lắm, thậm chí có nói với thầy, cái thầy giờ con muốn ở Côn Sơn luôn, không muốn về. Không muốn về nhà, vì về nhà là nhiều vấn đề rồi, cuộc sống bộn bề, công việc có nhiều thứ ở trên đó thì mình thoải mái tinh thần, thoải mái tư tưởng, rồi còn được sự giúp đỡ truyền năng lượng của thầy, ăn uống thì sạch sẽ, khí hậu thì thoáng mát trong lành, linh khí thì cao, đất trời năng lượng thì dồi dào, mọi thứ chỉ tốt hết, không phải lo lắng mà bon chen chừng, vì thầy cho ăn ở miễn phí đó, chữa bệnh miễn phí luôn. Thầy nói là nói chung bây giờ về là phải tu tâm tích đức, phải làm phúc làm đức nhiều hơn nữa để mà cái kiếp này của mình với lại cái kiếp sau nữa là mình sẽ nhẹ nhàng, mình không có ăn nói. Thì em cũng hứa với lòng với lại với bản thân mình là qua cái cuộc sinh tử, qua cái biến cố mà quá lớn như đi trong cuộc đời ấy, thì vợ chồng em cũng cố gắng trong khả năng của mình sẽ tu tâm tích đức và giúp đỡ tất cả những người khác gặp khó khăn hơn mình, những người mà mình có thể giúp trong cái khả năng của mình giúp được mình sẽ giúp hết sức để mà mình tu năng tích đức, mình làm điều thiện để mà mình gái cho con cháu mình với lại của mình về kiếp sau. Các bạn vừa xem xong những chia sẻ chân tình từ vợ chồng anh Sơn, những người đã vừa bước qua bờ sinh tử. Đặc biệt là những thông điệp mà vợ anh Sơn gửi đến cho tất cả mọi người. Chúng tôi muốn đem đến cho các bạn một góc nhìn khác về bệnh tật, ngoài những gì mà y học và khoa học chúng ta đang tìm kiếm. Mặc dù chưa phải là đại trà, nhưng điều này cũng đặt ra nhiều câu hỏi cho chúng ta suy nghĩ về nó. Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ cùng nghiên cứu vấn đề này để mở ra một lối phục hồi mới cho con người trong tương lai. Vậy các bạn có những suy nghĩ gì? Hãy cùng chia sẻ và góp ý dưới phần bình luận của video này nhé!